Gà chiên nước mắm, món ăn đã gắn liền với tuổi thơ của mình. Ăn gà cầm bằng tay nó mới ngon, nhớ rửa tay trước là được. Các bạn cứ yên tâm làm một cánh gà chiên nước mắm này, ăn cánh nhưng không lo bị viêm cánh đâu. Bật mí với các bạn một cái mẹo mà không phải ai cũng biết đâu. Gà sau khi ướp 15 phút thì mình phủ một lớp bột mì đa dụng lên, lát sốt nó ngấm vô là đỉnh cao thời đại luôn. Mình thành thật xin lỗi các bạn, cái món quốc dân như vậy mà bữa giờ quên làm, thiệt sự là nô tỳ đáng tội. Gà có phủ lớp bột rồi, vào cả người cũng không bắn đâu các bạn ơi. Riêng về cánh gà chiên nước mắm thì mình không thích cho hành tây lắm, nhưng mà ai thích thì cứ cho vô tư nha. Phi thật nhiều tỏi, đến khi nó vàng thì cho sốt vô đảo, sốt sôi thì cho gà vô chiên cho nó kẹo lại nữa là lụm được rồi.